biến tất cả mọi thứ trong nhà thành đồ tí hon để trâu người yêu. Anh mới về hả? Người anh có mùi gì húi chứ hả? Thì đi ra ngoài tập bị sụp ra mồ hôi thì có mùi chứ. Đi tắm đi. Đi xuống. Thì ra đi lẹ thôi. Đi cẩn thận ăn đi. Thằng Tâm mới chồng cái trời. Đi có đâu. Trời ơi. Để cú ra. Kìa. Cái này là cắt động đó hả? Anh làm cái gì vậy? Thôi rồi, làm rồi. Tối ngày quay không có đồ phụ ta nữa. Dạ đâu rồi? Móc nè. Cái móc này là cùng với cái canh nhạc của em đúng không? Cái gì vậy anh? Em quên đi ngồi mà, chân gói của anh đi đâu rồi? Dạ anh xíu để em đi lấy cho anh nha. Em chỉ ra cho anh ngủ ngủ đây, anh không ngủ nữa hả? Cái này đâu rồi? Em nói ra. Cái nào? Ôi sao? Look， 别发呆，看我造型谁挖。 Đối tá. Dạ hỏi sao nói với anh cái lẹ đây. Nhậu ba em đi canh rồi thì thôi chứ. Em ơi. Chúng tôi cãi nhau và tôi giận cả ngày chỉ ăn bánh bao. Cảm động quá hả? Nín đi đừng có khóc nữa, mốt mình nấu cho ăn nữa nha. Em xin lỗi chồng mà, sau này em không cãi nhau với chồng nữa. Anh đi anh. Ai út đi mà. Nín đi, đừng có khóc nữa. Anh đi với con nào?你别笑。Đã quá.